Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm cái bánh chuối hấp theo kiểu mới lạ nè. Gói ở trong cái miếng lá chuối. Vừa thơm cái mùi lá chuối mà vừa thơm cái mùi chuối nữa. Lớp bột thì mềm mềm dẻo dẻo, béo, nước cốt dừa nè. Làm bánh chuối hấp kiểu này nó ngon mà nó dễ lắm. Khỏi phải cần ép khuôn mà nhồi bột gì trơn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Mình chuẩn bị ở đây là 8 cái trái chuối xiêm chín. Chuối này chín mùi nhưng mà ở bên trong nó không có bị dập hư thì chuối vậy nó mới ngon. 200g bột gạo lọc hay là mịn gì cũng được. 100g bột năng hay là bột mì tinh á. Nửa chén đường cát 150g. Nửa muỗng cà phê muối cho bánh nó đậm đà. Mình dùng tiếp là 600ml nước cốt dừa nha. Nước cốt này thì xay ra rồi cái ép nước cốt từ 300g dừa nạo. Với 300g bột tổng cộng thì mình dùng 2 lượng nước cốt dừa. Bây giờ sẽ pha bột luôn. Cho hết lần lượt 2 loại bột trong cái thao. Bột năng thì giúp cho cái bánh nó có độ dai. Còn bột gạo thì giúp cho cái bánh nó có độ mềm. Khi mà 2 loại bột nó trộn với nhau thì cái bánh của mình nó mềm mềm dai dai nhưng mà không có quá dai nhiều. Trộn sơ cái rồi các bạn sẽ cho nước cốt dừa vô. Thì nước cốt dừa này mình cho vô từ từ để mình trộn bột cho bột nó nhanh tan nha. Trộn vậy thì nó nhanh hơn. Các bạn cho hết một lần cũng được nữa. Và cái loại bột gạo lọc cái bánh này ăn nó sẽ ngon hơn là cái loại bột gạo mịn. Nếu mà không tìm được cái bột gạo lọc dạng hạt thì các bạn dùng tinh bột gạo cũng được. Trộn cho bột nó tan đều hết rồi. Bây giờ cái lượng nước cốt dừa còn lại sẽ cho vô hết. Cái bánh này thì phải có cái độ béo nó mới ngon. Còn nếu mà không dùng nước cốt dừa thì các bạn thay bằng sữa tươi không đường. Mình trộn cho phần bột nó hòa tan kỹ. Thì nếu mà các bạn thấy bột nó tan rồi thì mình sẽ để cho nó nở. Còn muốn kỹ hơn nữa thì mình lấy cái rây để mình rây bột lại. Mình sẽ rây nó qua một lần để cho phần bột nó mịn hơn. Những cái lợn cợn ở bên trên thì có thể lọc bỏ đi. Bột gạo lọc dạng hạt này thì nó sẽ hơi dơ chút Các bạn rây vậy thì cái bụi bặm mình cũng lấy ra được. Rồi mình sẽ để 15 phút nha. Tiếp theo thì các bạn sẽ đi lột chuối. Chuối này chín càng mùi thì cái độ ngọt nó càng tăng lên và nó thơm mùi chuối nữa. Lột cho sạch hết cái phần vỏ chuối cho kỹ một chút rồi mình để qua một bên. Còn nếu mà chuối hơi dơ thì các bạn rửa sơ lại với nước. Mình lột lần lượt cho đến hết luôn. Rửa lại thì phải để cho nó ráo nước nha. Một chút nữa mình cho vào phần bột nó sẽ đều, nó không có bị nhão bột. Quay trở lại thau bột, khuấy đều lên, bột nó sẽ lắng ở bên dưới Khuấy đều lên xong thì các bạn cho hết vô trong cái chảo. Nếu mà chảo chống dính thì khỏi cho dầu. Còn nếu mà các bạn dùng chảo thường thì cho chút xíu dầu lên chảo cho nó đừng có bị dính. Để lửa trung bình, khuấy đều. Khuấy để cho phần bột của mình nó sệt lại. Nếu mà bột lỏng thì mình không có cho vào cái miếng lá chuối mà gói. Cái bước này cũng nhanh lắm, các bạn khuấy chút xíu Khuấy sơ qua khoảng 5 đến 7 phút là bột nó sẽ đặc lại vậy nè. Thì các bạn khuấy đều lên để cho nó đặc và nó tụ thành khối luôn. Lúc này cái chảo còn nóng, có thể tắt bếp thì tự động bột của mình nó sẽ khô. Mình vẫn tiếp tục khuấy nha. Chút xíu là nó đặc lại liền. Nó đặc vậy nhưng mà bột nó mịn, nó sẽ không có bị ốc trâu đâu. Một chút nữa mình quét vào lá chuối mình gói nó dễ. Mình dùng đây là lá chuối nè. Trần sơ qua nước sôi để cho miếng lá nó dẻo hơn, nó không có bị giòn. Hoặc là có nắng thì phơi nắng vài tiếng cho nó dẻo. Thì cái miếng lá bề ngang mình dùng khoảng 1 gang tay Các bạn sẽ lấy với phần bột này vừa đủ. Cho lên miếng lá, ép nó xuống. Thì bột mà mình lấy trùng vậy nè, nó đặc ha, và mình gõ nó cũng dễ nữa. Còn nếu mà pha bột ướt thì phải cho vào trong khuôn. Rồi các bạn sẽ xắt chuối ra và trộn đều tất cả cho vào khuôn hấp
thì cũng ra cái dạng bánh chuối hấp ngon. Nhưng mà làm kiểu này thì khi ăn mình lấy từng cái ăn nó cũng tiện và ăn nó cũng lạ miệng hơn nữa. Sẽ dùng tay các bạn ép cho nó chặt lại nha, cho cái miếng bột nó phủ đều trái chuối. Chuối này mình dùng cũng hơi lớn cho nên là phủ đều cái lớp bột ở bên ngoài thì ra trái chuối nó lớn. Rồi bây giờ sẽ úp hai cái đầu lá gọn lại nè, mình tạo kiểu cho cái bánh rồi úp sát vô, vậy là được một cái đầu bánh rồi. Đầu bên đây mình cũng làm tương tự, làm kiểu này cũng dễ, hoặc là làm theo cái kiểu video trước mình chia sẻ cũng dễ luôn, với cái bánh tét mini Vậy là xong rồi ha, làm lần lượt cho đến hết. Phần bánh mình đã làm xong hết rồi nè, tổng cộng được 8 trái chuối thì phần bột này mình cũng chia đều ra 8 cái bánh luôn. Bắt sẵn nước sôi thì dễ tính thời gian hơn, thì các bạn chất hết lần lượt vô. Với cái bánh này thì mình hấp 30 phút với lửa trung bình nha, tại vì bánh cũng hơi lớn. Đúng 30 phút là bánh nó chín Lớp bột ở bên ngoài mình đã lấy trùng sẵn rồi, nên mình chỉ cần hấp cho cái lớp bột và chuối nó chín nữa là được. Và nếu mà các bạn thích chứ chuối mà nó có màu đẹp thì phải ướp đường với rượu trắng, xong rồi cái mình để vài tiếng. Sau đó thì mình hấp với lửa riu riu nhỏ nhỏ từ 1 cho đến 2 tiếng đồng hồ thì chuối nó mới lên được màu đỏ đẹp. Đây là bánh chuối mình vừa lấy ra, nó vẫn còn hơi ấm ấm nhẹ nhẹ nha. Nếu bánh càng nguội thì tăng thêm cái độ béo của nước cốt dừa và cái lớp bột nó sẽ dai nhiều hơn chút. Lớp bột này sẽ có cái độ mềm mềm dai dai nhưng mà không quá dai nhiều. Tỷ lệ nước mình cho vào là nó vừa ăn luôn Chuối hấp vừa chín, nó chỉ màu vàng tự nhiên từ chuối thôi. Thêm chút xíu đậu phộng rang hoặc là mè rang lên để giúp tăng thêm cái độ thơm ngon cho bánh. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng thưởng thức món bánh chuối hấp kiểu mới nha. Béo và thơm lắm. Chuối thì có cái độ ngọt tự nhiên nè. Lớp bột mình cũng có cho đường nên vị ngọt cũng đậm đà hơn. Béo béo thì ăn nó mới ngon. Thêm chút đậu phộng giòn giòn nữa, thơm lắm. Cái chuối này thì các bạn làm hôm nay để yên trong cái miếng lá, qua ngày hôm sau mình ăn cũng ngon lắm nha. Cái lớp bột nó sẽ dai hơn và khi nguội nó càng tăng thêm cái độ béo và độ ngọt cho cái món bánh. Bây giờ thì chúc các bạn ngon miệng, đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ các video ủng hộ kênh mình. Xin chào, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.